Khi tôi có bà mẹ thích sống ảo sẽ bất lực như thế nào? Xin chào tất cả các bạn đang xem kênh Bồn Cầu Biết Nói. Mình đang ở khu dịch vụ bộ huấn luyện. Mẹ được đi chơi mà bắt mình ở nhà chỉnh sửa video cho nữa. Đang chỉnh sửa mà mẹ lại gọi điện lần nữa. Tiểu Vũ hả? Mẹ vừa gửi cho con 10 video còn lại rồi đó. Con biết rồi mà. Ai ngờ mỗi video dài 2 tiếng. Đùa tôi hả bà già? Đây chính là đậu phụ thối ngon nhất Tứ Xuyên nè Tiểu Vũ. Mẹ thì đi ăn phèo vẫn gửi video cho con ở nhà thèm chảy nước miếng. Mẹ đi du lịch được ăn các món ngon, còn con ở nhà làm việc như nô lệ bán sức khỏe. Cứ tưởng vậy là hay làm ý mà khoe. Nói xong thì ăn mì tiếp. Tiểu Vũ xem mẹ đang ngồi thuyền nè, cảnh ở đây đẹp quá trời luôn. Đúng là cay thực sự. Con ở nhà chẳng biết chơi cái gì luôn. Nếu mà mẹ dẫn con đi thì con nhất định sẽ chọn khu có nhiều đồ ăn ngon nhất. Nhìn con bé mà tội. Nếu mà mẹ dẫn con đến đó thì Chưa nói hết câu đã khóc. nhưng mà sao mẹ không dẫn con đi chứ? Mẹ đang gặp fan hâm mộ này con gái yêu ơi. Tiểu Vũ mày mau viết bài đi, không phải là mày thích làm bài tập nhất sao? Mẹ không có ở nhà, đáng lẽ ra mày phải vui lên chứ. Cười khổ được một hồi thì cũng là đến lúc khóc một dòng sông. Tiểu Vũ ở nhà cắt video có mệt không con gái? Giờ mẹ mới quan tâm con ở nhà như thế nào hả? Thật nực cười, mẹ đã hối hận vì để đứa con gái đáng yêu này ở nhà rồi đúng không? Nếu không mệt thì cắt cho mẹ một video nữa luôn nha. Xong rồi, chị em mình đi thôi. Đến tối về nhà. Mẹ có biết là con ở nhà một mình buồn lắm không hả đồ vô tâm?